Em sẽ bắt đầu ha. Tối nay thì rất là cảm ơn mọi người đã tham gia cái buổi trao đổi tối hôm nay. Thì em rất là hân hạnh mời được cô Tuyết từ Cali. Thì cô Tuyết là một cái chuyên gia công tác xã hội cũng khá là nhiều năm rồi. Cô đã từng làm việc ở Boston và Los Angeles. Cô là người tham vấn và trị liệu tâm lý trên hơi 17 năm nay. Cô được có bằng về công tác xã hội để làm việc độc lập tại Mỹ. Cô cũng là người cố vấn quốc tế và trị liệu cũng như là giảng viên ở Việt Nam. Ở Hà Nội từ năm 2007 cho tới 2010 thì cô là một cái người là một nhà tâm lý chuyên môn ở Đại học RMIT ở Sài Gòn. Cô cũng đã giảng dạy rất là nhiều cái khóa học ngắn hạn cũng như là tổ chức rất là nhiều cái hội thảo ở nhiều cái trường đại học ở Việt Nam. Thì cái buổi họp hôm nay cô sẽ chia sẻ một chút xíu về cái cá nhân của mình cũng như là một cái người cháu rất là thân thương mà em hân hạnh được biết được qua cái trang Facebook của cổ là cháu Julian Minh. Thì cô có thể chia sẻ thêm một chút xíu cũng như là một số cái thông tin về cái ngành mà công tác xã hội đó, mà cổ đã làm việc ở tất cả các môi trường khác nhau. Thì cổ cũng chia sẻ một chút xíu để phụ huynh của mình biết thêm ha. Thì Oanh khuyến khích là mọi người cứ ráng, nếu mà có câu hỏi gì đó thì cứ mạnh dạn unmute mình rồi hỏi để dựa theo cái câu hỏi của cổ ha. Với cô Tuyết tối hôm nay thì mình không có một cái slide show nào cả, là một cái buổi nói chuyện rất là thân mật thôi, cho nên là mọi người cứ mạnh dạn đặt câu hỏi nếu có những cái câu hỏi thắc mắc gì trong cái quá trình cô Tuyết chia sẻ. Thì cô Tuyết sẽ nói bằng tiếng Anh thì em sẽ thông dịch lại cho mọi người. Right. Do you want me to repeat those in Vietnamese, in English, or you could be able to understand? Oh, I'm good. Okay, good. Yeah. So Yeah. now the stage is yours. So you can just go ahead, and I have some questions here along the way that I can also pose as well. Okay. Yeah. Well, just to add a little bit more, I've been working. Well, I came here in 1969. I married a diplomat. So we both are now retired. So we lived and worked in many places in the world as well, including Paris, Tokyo, Malaysia, and a couple of other places. Yeah. Yeah. In fact, when I was in Malaysia, I worked for the boat people as well. Oh, okay. Thêm một số thông tin nữa đó là tôi sang Mỹ từ năm 69. Thì tôi lấy chồng là một người ngoại giao, là người Mỹ. Thì cả hai chúng tôi hiện bây giờ đều đã về hưu rồi. Cả hai đã làm việc rất là nhiều trên khắp nơi trên thế giới, từ Paris cho tới Tokyo cho tới Malaysia, cho tới nhiều cái đất nước khác nhau nữa mà tôi không nhớ được hết. Ở Malaysia trong thời đó thì tôi cũng có làm việc với những người mà đi di trú bằng thuyền đó. Boat people, yeah. Yeah. Okay. Yeah. Well, I'm a licensed psychotherapist, and in the last 10 years, I returned to the U.S. But every year I go back to Vietnam to teach at universities and various groups. Thì bản thân tôi là một người chuyên gia trị liệu về tâm lý học. Thì tôi quay trở lại nước Mỹ cách đây 10 năm. Tôi đi về để dạy các trường đại học ở Việt Nam rất là nhiều. Okay, so I will talk a little bit about my grandson, Julian Min. My husband and I have 2 children, 2 daughters, and both of them are probably older than you in the audience, and they're in their 40s, but only one grandchild, and he has a condition called Pompe disease. Thì tôi có 2 người con gái, có thể là 2 người con gái của tôi tuổi có thể là lớn hơn tuổi của một số phụ huynh của mình ở đây, cả hai đều trên 40 cả. Một đứa con gái của tôi thì có một đứa con trai tên là Julian Minh. Thì tôi sẽ nói thêm một chút xíu về cháu. Thì hiện bây giờ cháu Julian Minh có một cái chẩn đoán gọi là cái Pompe disease.
Pompey, yeah. Yeah, Bombay. Yeah. That's the name of a doctor who discovered this disease. And if you look it up, it's like the city of Pompeii, except that's spelled only Pompe. So, this is a genetic disorder. He is now 8 years old, almost 9 years old now. He this disorder is coming from a recessive gene from both father and mother. They each give him a gene that is causing his body not to be able to digest nutrition, to make energy. Cái căn bệnh đó gọi là, nếu mà tiếng Anh nó viết là POMPE, thì nếu mà anh chị có tra trên mạng đó thì anh chị có thể hiểu được là biết thêm về căn bệnh này. Thì đây là một cái đột biến gen, một cái căn bệnh là về một cái đột biến gen mà cháu có. Thì cái tên POM đó là tên của một cái ông bác sĩ phát hiện ra cái căn bệnh này. Hiện bây giờ thì cháu khoảng chừng gần 9 tuổi rồi. Cái đột biến gen này nó có từ cả cha cả mẹ luôn. Thì cái nguyên do chính, cái ảnh hưởng lớn nhất của căn bệnh này tới cháu đó là cháu không có khả năng tiêu thụ tất cả những cái chất dinh dưỡng cũng như là những cái thức ăn mà cháu ăn vào trong cơ thể, thì nó ảnh hưởng rất là nhiều cho tới cái vấn đề cái năng lực của cháu mỗi ngày nữa. Cháu không có năng lượng. Okay, that means that when he was born, because it's such a rare disease, nobody could guess he was sick, and for that reason, a lot of Vietnamese think, "Oh, we don't have that kind of disease in Vietnam." Of course, even in the U.S., that disease is so rare that doctors didn't even know. I mean, many doctors don't know. So therefore, if they have it in Vietnam, the first thing they do is they won't live past maybe the first few months, because their nutrition that when we eat something, it turns into a complex sugar and it populates into our cells. That sugar turns into energy to pump the heart, the lungs, the muscles. And Julian doesn't have that. Yeah. Thì cái căn bệnh này là một cái căn bệnh rất là hiếm có, mà trước đây khi mà cháu sinh ra đó, rất là nhiều người, cả bác sĩ người ta cũng chưa có phát hiện ra, cũng chưa có hiểu lắm. Nếu mà nó xuất hiện ở Việt Nam thì chắc chắn là không có rồi. Thì trong thời gian đó cháu sinh ra ở Mỹ, thì bác sĩ cũng gặp rất là nhiều khó khăn trong cái vấn đề mà tìm hiểu về căn bệnh này. Thì nếu mà các em ở Việt Nam hay nói chung với căn bệnh này trước đây đó, thì các em chỉ có thể sống khoảng chừng vài tháng thôi, chứ không có kéo dài được cái cuộc sống của mình. Bởi vì với cái hội chứng này đó thì các em không có tiêu thụ được, không có hấp thu được bất cứ cái chất dinh dưỡng gì. Như mình biết thì các em nhỏ đó, khi các em có cái chất dinh dưỡng ăn vào trong người đó thì nó mới sản xuất ra cái chất đường, rồi từ cái chất đường đó mới tăng cường cái năng lượng để đẩy máu vào trong tim để cháu hấp thụ và phát triển sinh hoạt. Nhưng mà Julian Minh thì không có được những cái cơ hội đó. Okay, so after 4 months, they test everything, and finally they found out that he has Pompe. That's a short story, but it's longer. Anyway. Thì sau 4 tháng đó, sau 4 tháng thì bác sĩ ở đây nó làm việc rất là nhiều. He's born in US, right? Yes. Yeah. Thì sau 4 tháng thì sau rất là nhiều cái testing thì người ta mới phát hiện ra là cháu bị cái bệnh Pompe. Okay. So he has been, let's see, since he's 5 months, I think, he has been on an enzyme infusion through a port on his chest. That enzyme is very expensive. It costs roughly
a few years ago, it cut roughly $7,000 each time he received that enzyme. How often does he receive that? Like once a month, once a year, or every two weeks? Every 2 weeks. Thì hiện bây giờ để hỗ trợ cho cháu đó thì người ta tiêm cái thuốc enzyme, em không biết tiếng Việt dịch là gì. Dịch là gì chị Phương? Cái chất enzyme đó thì nó rất là đắt tiền, người ta bơm thẳng vào trong cơ thể của cháu để hỗ trợ cái phần nhịp tim, nhịp đập của cháu đó. Thì cách đây vài năm đó thì mỗi cái mũi tiêm như vậy là tốn khoảng chừng 7.000 đô. Thì cháu cần cái mũi tiêm đó cứ 2 tuần một lần. So but you know, it's a progressive disease. So he actually, the enzyme does not populate all throughout his body, because the place that he needs the most is the breathing diaphragm in his chest, so that he can breathe properly, so that so that the enzyme does not populate everywhere in his body. So that means that the muscles, the cells get too much sugar, and it kills the muscles. It kills itself, so therefore the muscles get killed. So it's a progressive disease. Okay. Chắc là anh Quân hay chị Phương, em nhờ dịch giùm em cái chữ progressive disease, em không biết tiếng Việt dịch là gì. Có nghĩa là nó sắp sửa, nó continue, nó tiếp theo, nghĩa là nó không có được chữa được, không được. Không có được chữa, không có chữa được. Ok. Dạ, thì cái căn bệnh dạ nó tiếp tục lan rộng. Mà nói như cổ, tức là cái này nó luôn luôn nó vươn lên, chứ nó không có cái gì dập tắt được nó. Dạ, thì có nghĩa là cái dạ, anh Quân giải thích. Cái thuốc mà cô Tuyết vừa nói á, là thay vì giống như cháu Minh không có cái cơ thể không có hấp thụ những cái chất dinh dưỡng cho cơ thể, cũng như không có thể break down được các những cái thức ăn mà cháu đưa vào cơ thể á. Dạ, thì cái thuốc này á, thì dùng thay thế cho những cái mà cơ thể cháu bị thiếu hụt, thì nó giúp cho cháu tạo ra những cái chất đạm, chất dinh dưỡng cơ thể của cháu, rồi đồng thời tạo ra năng lượng, cũng như giúp cho các bộ phận trong cơ thể như tim, gan, phổi, những cái bộ phận mà quan trọng trong cái hệ thống cơ thể của mình. Nếu không đúng thì chị Tuyết có thể nói thêm tiếng Việt chút xíu. Well, it's slightly different, but that's fine. Okay. I mean, you know, basically it's what it is. Okay. So he cannot swallow, for example, because muscle weakness. So he cannot swallow. So that he, from 4 months old, he started to have a tube into his nose to his stomach. Now he has a permanent port on his stomach. So they can put food in there. He can eat a little bit, but he doesn't eat enough to sustain life. Right. Yeah, thì cái bệnh này đó là nó làm yếu tất cả những cái cơ bắp này nọ đó. Thì bản thân cháu nó không có nuốt được thức ăn luôn. Bởi vì cái cơ cổ họng của nó rất là yếu. Thì vài tháng hồi cháu mới có mấy tháng tuổi thôi là người ta đã gắn cái ống vào trong mũi lên và thông vào trong bụng luôn để người ta cho ăn. Hiện bây giờ thì người ta có cháu nó có cái ống ngay bụng rồi để người ta đổ thức ăn vào cho cháu, nhưng mà cháu cũng có thể ăn được chút, nhưng mà cái lượng thức ăn đó không có đủ để giúp cho cháu có đủ năng lượng để sống sót, hoặc để trụ, hoặc để lớn lên. Yeah. He never be able to drink water because he cannot swallow, so that it goes into his lung and it can be a serious infection in his lung. Wow. Hồi giờ thì cháu cũng không có thể nào uống nước được hết. Nếu mà cháu uống thì nó có thể là nước nó chạy thẳng vô phổi thì nó rất là nguy hiểm. Okay, so basically he needs a lot of services. Both of his parents are working full time, so they have a permanent nanny, and that nanny is more than just a babysitter. That nanny is very expensive, and for example, take him to physical therapy,
speech therapy, um, infusion. All of those take a lot of time. And then, of course, at school, he has a special one-on-one helper as well. But he goes to school full time. Yeah. Đó thì như mọi người biết đó thì cháu cái sức khỏe của cháu đó như là cháu cần rất là nhiều cái dịch vụ khác nhau. Cả bố cả mẹ của cháu đều phải đi làm, cho nên là họ phải thuê một cái người nanny ở trong nhà để hỗ trợ cho cháu. Thì cái người nanny này làm tất cả các việc luôn, dẫn cháu đi học nói, học trị liệu về vật lý trị liệu, dẫn cháu đi truyền máu, truyền enzyme này nọ, thì cái người nanny này phải lo tất cả. Ngoài ra thì cháu còn đi học full time ở trường. Ở trường thì cũng có nhiều cái dịch vụ khác nhau để hỗ trợ cho cháu. And a special teacher's aid as well, because it's extremely difficult to understand his speech, also because of muscle weakness. Thì ngoài ra các dịch vụ ở trường cũng rất là đa dạng. Bản thân cháu vì cái cơ yếu đó, cho nên cháu cũng không có nói được nhiều nữa. So when he first let's see, a few years ago, when he finished play school and went to regular kindergarten, the whole team has to be trained to put food in his port, because and to make sure that they know how to, if it pops out, which can be a very serious problem. It's not a G-tube, right? Is that a G-tube? It's a tube. They call it a port. A port, okay. It's a G-tube, but it's a permanent port. It's just like a hole in the stomach with the tube that you can close, and you can close it. But you several times a day. That he has to receive food and liquid through that port. Thì khi mà cháu đi học đó thì tất cả những cái đội ngũ cũng như là những người liên quan mà dạy cho cháu đều phải được đào tạo để biết cách đút thức ăn cho cháu qua cái ống người ta gọi là cái port ở ngay cái bụng của cháu đó. Thì người ta một ngày đó thì cháu phải ăn phải uống rất là nhiều lần, cho nên tất cả những cái người mà người ta cần hỗ trợ cho cháu thì người ta phải được đào tạo, bởi vì nếu mà trường hợp mà thức ăn chạy ngược ra hoặc là thức ăn không vô hoặc gì đó thì sẽ rất là nguy hiểm cho tính mạng của cháu. So again, we look at services for a child like this. The social worker is one, but more like a medical coordinator, because this is life and death. That coordinator, because he has many doctors and nurses and various institutions that must help him, other than his parents, are very, very proactive, even though they have full-time jobs. And because the parents are working full-time at jobs that are pay a little bit higher than other jobs. So that means that services come from the state is very minimum. The services mostly come from the health insurance. Okay. Thì với cái nhu cầu cũng như là cái dịch vụ của cháu đó thì gia đình chúng tôi phải cân nhắc rất là nhiều cái dịch vụ cho cháu. Cái dịch vụ mà cái người hay gọi đó là cái người công tác xã hội đó, hay nói cái khác là cái người điều phối tất cả những cái dịch vụ y tế cho cháu, bởi vì là ngoài những cái dịch vụ ở trường học cũng như là ngoài cái dịch vụ mà ở xã hội đó thì cháu phải làm việc với tất cả những cái đối tác cũng như là cái văn phòng khác nhau. Cái khó khăn nữa đó là vì cả cha cả mẹ, không phải là khó khăn mà cả cha cả mẹ đều làm việc thì lương hướng cũng khá cao đó, cho nên là những cái dịch vụ từ bên chính phủ thì gia đình không có nhận được nhiều. Tất cả các dịch vụ mà hiện bây giờ cháu nhận thì đều do bảo hiểm chi trả cả. Right. So again, it's a great deal of difficulties and fight with the insurance all the time.
But if you are on Medicare and Medicaid, sometimes it's a little bit easier because it's a standardized process. But insurance, private insurance, is a battle all the time. Thì như mọi người biết đó là để mà tiếp cận những cái dịch vụ này cũng như là yêu cầu bảo hiểm để chi trả những cái dịch vụ cho em đó thì là cũng đòi hỏi rất là nhiều cái biện hộ từ phía phụ huynh. Nếu mà mọi người mà nếu mà các gia đình mà có Medicaid hay nói cách khác là Mass Health ở bang của mình đó thì cái dịch vụ nó có thể là đơn giản hơn một chút xíu. Nhưng với cháu bảo hiểm tư đó thì gia đình phải cần đấu tranh rất là nhiều để đưa cái dịch vụ đó cũng như là để bảo hiểm để chi trả. So basically, I do suppose that for some of us who use Medicaid, you will, because there's a standard, you need to work through. You probably will be assigned a social worker and a medical. How do you call it? The medical coordinator. Coordinator, yeah. Yes. Because many of these things, many of the services that Julian receives must come from, or a child like Julian must come from a hospital or a clinic. So the social worker and medical coordinator would be paid by the institution. Oh, that's different. Completely different people. Oh, but they are from the hospital. Yeah, because the medical coordinator is an advocate for Julian. Yeah. Dạ thì thường khi mà các dịch vụ của Julian đó thì hai cái người chính trong cái vấn đề điều phối cái dịch vụ cũng như là cái chăm sóc cho cháu đó là một cái người gọi là social worker, cái người làm công tác xã hội đó. Cái người thứ hai là người cái điều phối về tất cả các dịch vụ y tế. Thì hai người này là hai người chính trong vấn đề điều phối những các dịch vụ trong nhà, trong trường, trong các bệnh viện. Yeah, and of course, at the school, that's another story altogether. They also have different sets of people, social worker there, teachers aid, and of course the school and the psychologists who also work with his parents to help him. Yeah, thì cái đó là bên phía bệnh viện, nhưng mà còn về phía trường học đó thì mình có rất là nhiều cái nhà chuyên môn khác nữa cùng làm việc với cháu, từ thầy cô giáo cho tới những người phụ giảng cho tới những cái người tâm lý học ở phía nhà trường. Thì tất cả những cái người này đều là những cái người chuyên môn mà làm việc thường xuyên với gia đình để hỗ trợ cho cháu. Yeah, so chị Tuyết, can you speak a little bit about, I know that being Vietnamese, I mean, originally, and also having some Vietnamese cultures and tradition, so having a child with special need or a grandson with special need, how does that affect your life, or would that change at all, or can you speak a little bit? Because culturally, a good numbers of grandparents, if they have a grandson with special needs, it's really hard. It's like the same for the family. So if you can speak a little bit about how you feel and what you have done to overcome that, if any, and what have you done to support your daughter. Cho nên câu hỏi của em đơn thuần chỉ là với cái văn hóa Việt của mình thì nhiều lúc ông bà khi mà biết là cháu mình có cái bệnh hiếm gặp hoặc là khuyết tật hay là tự kỷ nói chung đó, thì có thể là nó sẽ bị ảnh hưởng rất là nhiều về cái gọi là cái bề mặt cũng như là cái mặc cảm gì đó. Thì em muốn hỏi xem thử là với cô Tuyết thì cũng là người Việt, thì cũng là người gốc Việt, thì không biết là cô Tuyết có những cái khó khăn đó hay không, và nếu có thì cô đã làm gì để vượt qua được, còn không thì cô đã làm gì để hỗ trợ cho con gái của mình để có thể giúp cho cháu của cô. Okay, so basically, as I say, because she's not on Medicaid, so therefore there must be a source of money. For example, when the house that he lives in, because he cannot walk due to muscle weaknesses, so
the house must be modified to not only accommodate his wheelchair, but also to accommodate the power wheelchair. So that means that the entire house must be redone. That means that as grandparents, we must jump in and help. Thì một cái lớn nhất mà ông bà có thể giúp đỡ trong trường hợp của tôi đó là như mọi người biết thì với cháu Julian thì mọi thứ cháu không có đi lại được, cháu phải sử dụng cái xe lăn, thì nhà cửa cần phải thay đổi cập nhật để mà cháu có thể đưa xe lăn vào, xe lăn mà power, xe lăn mà có xe lăn điện đó, thì nhà cửa cần phải thay đổi hết. Thì là ông là bà thì chúng tôi đã nhảy vào để chúng tôi hỗ trợ cho con gái của tôi để cháu mình nó có cái nhà mà cháu có thể đi xe lăn thẳng vào nhà được. For example, in order for him to have a power wheelchair that can lower itself to the level of all the students in the class, so that he can join the class as normal child or somewhat normal. It costs $65,000, for example. And similarly, it has to have, because it's so huge, it has to have a van that would accommodate that kind of a power wheelchair. So that's another. It's not a normal wheelchair. So we need to help with that, and we need to learn how to for example, I need to learn how to drive that whenever I go and visit them. Thì ngoài cái vấn đề là ông bà lo cho tiền cho con gái sửa nhà, ngoài ra thì chúng tôi cũng hỗ trợ để thêm cho cháu để mua được cái xe lăn cho cháu. Thì cái xe lăn điện của cháu đó là cái xe lăn mà có thể điều khiển cái chiều cao đó, thì để khi mà cháu đi học thì cháu có thể hoặc là nâng cao lên hoặc là hạ thấp xuống ngang tầm với các bạn của mình để cháu có thể học được đó. Thì một cái xe lăn như vậy thì trị giá khoảng chừng 65.000. Thì có xe lăn rồi thì khi mà chuyên chở này nọ thì mình cũng phải có một cái xe van lớn cũng được cập nhật để mình có thể load cái xe van đó lên được. Thì bản thân tôi cũng tham gia, cũng hỗ trợ thêm cho con gái của tôi. Thì khi có xe lăn thì bản thân tôi cũng phải học để biết cách lái những cái xe như vậy, những cái xe van đó, để khi mà tôi đi thăm con của tôi, cháu của tôi thì tôi biết chạy xe được để đưa cháu tôi đi chơi. Also, as grandparents, we because it's easy for him to have pneumonia, so we have to be extremely careful when we visit, and when we I mostly learn how to feed him, how to carry him if I could, but I can no longer carry him because he's a very tall child now. He's almost as tall as I am, and he's very heavy. So, but but for example, I also, because at school they have to take off his pants in order, because the muscles weakness, so he cannot hold it into his bladder, for example. So I buy jeans and modify them so that they can pull it down without having to lift him up. So there's many things that need to be done, and because it's, again, you know, the state will cover most of that, but the insurance is not doing that. Cho nên là như mọi người đã biết đó, thì là ông là bà đó, thì tôi cũng học hỏi, cũng tìm hiểu để giúp đỡ cho cháu, bởi vì với căn bệnh của cháu thì cháu nó bị lao phổi hoặc là viêm phổi rất là dễ dàng, cho nên là cái việc ăn uống này nọ cho cháu cũng rất là cẩn thận. Thì hồi trước đây thì tôi có thể cho cháu ăn, tìm cách học cách để đút cho em, nhưng mà tới bây giờ thì tôi không có làm việc đó nữa, bởi vì cái việc đút hoặc là bồng hoặc là bế cháu thì tôi không có đủ khả năng. Cháu nó lớn ngang với tôi rồi, nó rất là nặng, tôi không thể làm được việc đó. Cái thứ hai nữa đó là hỗ trợ trong cái vấn đề mà cháu đi tiểu đi tiện này nọ đó, thì vì cái muscle của cháu nó yếu, cho nên là cái dạng quần mà mình mua đó thì tôi về tôi cũng phải hỗ trợ để
chỉnh sửa nó để cái mỗi lần mà cháu đi tiểu tiện thì cháu chỉ việc kéo nhanh xuống thôi, chứ không nhất thiết là phải nhấc toàn bộ thân thể của cháu lên rồi mới kéo từ cái quần xuống. So why I say this, so if you do have some similar situation with your child or your grandchildren, what you want to do is you want to make sure that you work with the medical coordinator. You got to ask in a nice way, what are services that are available to a child if you get Medicaid? But if you get it, you know, if you pay for it through your private insurance, you need to also do that, because they will not be able to think up of everything for you. So you need to find out. And here's one thing that I always say to people. I wrote down in here and I say, if you work with people, medical coordinator, insurance, Medicaid, all of those people, remember, they have a goal, and you do too. You have many goals. And work thinking, what are their goals and what are your goals? Don't approach it by thinking about your expectation. So ask questions, because this is how you get the services that you need and want. And they think about their goals. They are not free to give or not to give. So it's so much nicer if you understand that their goals, as well as let them know that you understand their goals as well. Cho nên một cái mà một cái mà tôi cũng muốn chia sẻ với mọi người là nếu mà gia đình có những cái trường hợp các con mà cần những cái nhu cầu đặc biệt cũng như là cái sự điều phối với nhiều cái người nhà chuyên môn như vậy đó, thì tôi khuyên mọi người là ráng cố gắng làm việc với tất cả mọi người. Thì những cái người làm việc chuyên môn họ đều có cái mục tiêu riêng của họ, nhưng mà là cha là mẹ hoặc là ông là bà thì chúng ta cũng có những cái mục tiêu riêng của chúng ta. Thì khi mà chúng ta làm việc với họ đó thì mình điều phối với họ, rồi mình đặt câu hỏi để mình có thể hiểu rõ được là những cái dịch vụ gì mà người ta có, cũng như những cái dịch vụ gì hoặc là những nhu cầu gì mà con mình cần, rồi mình lên tiếng để mình yêu cầu để làm sao đó con mình nó mới có những cái dịch vụ cụ thể, chứ không chỉ là đơn thuần chỉ là dựa theo những cái mục tiêu của họ, của những cái nhà chuyên môn không thôi. Thì luôn luôn nhớ là phối hợp với họ, đặt câu hỏi càng nhiều càng tốt, tìm hiểu xem, bởi vì mình là người cha là mẹ, là ông là bà, biết con mình cần gì nhất thì phải phối hợp với cái đó và chia sẻ với họ và đặt câu hỏi và tìm hiểu và đòi thì mới được. Well, but also, again, when you ask for, you know, other people to help you provide services for you, make sure that you are not saying, well, I want my child to have this, or I want my child to do this. But don't tell them your expectations so much, because your expectation is what you know, but they don't know. You have to imagine that they don't know, and if you are demanding or seemingly demanding, it's make it very difficult relationship, and therefore the services don't come as readily as possible. Yeah, so it just clarify that you want parents to be able to really specify the needs of the child that way. So that not so much. Of course, you need to learn all you know about what your child needs. And we, you know, my husband and I and Julian's parents are constantly online learning about the disease. Everybody learns. But you can say, well, he cannot turn over, for example, or he cannot, when he sits, he cannot, if he falls down, he cannot right himself up. We need, we think that there's some kind of occupational therapies that will help him. Can you help us
find that kind of service rather than say, well, you know, he can't sit up. Okay. What can you do for us? You Okay. see? Dạ, thì cái ví dụ của cô Tuyết đưa ra đó là cái chính là mình tìm hiểu thêm để biết được là cái căn bệnh của con mình như thế nào. Ví dụ như là tôi và chồng tôi cũng như là ba mẹ của cháu Julian đó là luôn luôn tìm hiểu cái bệnh của cháu. Thì khi mà mình đặt câu hỏi với cái người chuyên môn đó thì mình không nói là con tôi cần cái này thì ông bà phải cung cấp. Nhưng mà cái cách mà chúng tôi nói đó là ví dụ như trường hợp là cháu mình nó không có lăn người qua được đó, thì thay vì á, là mình nói là con tôi nó không cần lăn người, nó chưa có lăn người qua được thì ông bà phải hỗ trợ cho con tôi để con tôi lăn qua được chẳng hạn. Nhưng cái câu trả lời của mình ở đây mình nói là tôi biết rằng con của tôi, cháu của tôi nó chưa có lăn người qua được, vậy thì hiện bây giờ có những cái trị liệu nào cũng như có cái phương pháp nào thì nhà chuyên môn có thể tìm để giúp cho con tôi được hay không. Thay vì nói là tôi mong là tôi cần hoặc là tôi bắt là mọi người phải làm cái việc đó, thì mình đổi cái cách nói chuyện của mình một chút xíu, mình nói là mình biết là như vậy thì mọi người có thể hỗ trợ được cho mình hay không, làm thế nào để mình giúp cho con mình. Mọi người hiểu được vấn đề không ạ? Okay, so shall I continue on this, or shall I talk a little bit about services and child protective services? Không biết là mấy anh chị, so far mấy anh chị có câu hỏi gì thắc mắc cho cô Tuyết về cái vấn đề tìm dịch vụ cũng như là chia sẻ những gì mà chị Tuyết vừa mới nói rồi không ạ? Cứ mạnh dạn đặt câu hỏi. Cô Tuyết có thể nói về trường học được không? Yes. Để cháu có thể hòa nhập vô những cái lớp inclusion, hoặc là nếu mà làm sao để xin được một người để mà giúp đỡ cho cháu mỗi một ngày từ sáng đến chiều, thí dụ vậy đó. Cái đó là do ban IEP họ đưa đề xuất ra, hay là gia đình mình phải advocate thì mới có được những cái dịch vụ cần thiết cho cháu? It's always an advocacy. You need to think, as I said earlier, you know what your child's need or your client's need, but the for example, yes, you always have to advocate for your child, and that means working closely with teachers and all the team that will provide. Otherwise, for example, my daughter says, I don't want him to be ignored in the corner. But that's easy to say and not easy to do. Thì cái vấn đề mà biện hộ hay nói cách khác là mình cần đòi hỏi, đó cũng là cái vấn đề quan trọng. Mình luôn luôn phải lên tiếng bởi vì mình biết con mình cần gì nhiều nhất. Ví dụ như là con gái của tôi nói rằng là tôi không muốn con trai của tôi bị lãng quên trong một cái góc phòng nào đó. Thì nói thì dễ nhưng mà thật sự để mà họ làm được cái việc đó thì cũng rất là khó. So basically, you need to work with the teachers. You need to work with the administration to ask for, and of course the school psychologists as well. So every year you have to, I think every 6 months or something like that, you have to recalibrate the program to see whether or not he's making progress. Okay, so yeah, lots of tests. Cái quan trọng là mình làm việc cũng như là phối hợp cũng như là tạo cái mối liên hệ khá tốt với tất cả những cái đội ngũ mà làm việc với cháu ở trường đó. Thì từ cô giáo cho tới những cái nhà trị liệu cho tới những cái nhà chuyên môn về tâm lý, thì theo tôi biết hình như là mỗi 6 tháng hay 1 năm gì đó thì nhà trường luôn luôn phải đánh giá lại để xem con mình hoặc là cháu mình nó có tiến bộ hay không. Thì nó cần phải làm rất là nhiều cái xét nghiệm cụ thể thì mới biết được cũng như là đánh giá được cái mức độ tiến bộ của con mình ở trường. Okay. So for example, for Julian, because it's extremely difficult to understand him because of muscle weakness. So even though he has speech therapy, you can't even hear yes and no, but because he's a very intelligent child, he speaks a lot. He can tell you about matters that
that we ourselves don't even know. But because we can't understand him, so his mom, for example, must ask the school not only to provide the teacher's aid to him, but to give him machines that he can use to communicate. For example, thì với cháu Julian đó thì cái việc nói năng của cháu rất là khó khăn. Cháu là một đứa trẻ rất là thông minh, cháu nói nhiều lắm, nhưng mà mình không có đủ cái phát âm của cháu cũng không rõ đó, cho nên mình cũng không có hiểu được nhiều. Thì nhà trường hoặc là ba mẹ của cháu khi làm việc với nhà trường đó thì không chỉ là yêu cầu phải có một cái người giảng viên phụ để hỗ trợ cho cháu mỗi ngày, mà phải yêu cầu nhà trường hỗ trợ cho cháu thêm một cái máy nói nữa. Thì với cái máy nói đó có thể hỗ trợ cho cháu nó giao tiếp dễ dàng hơn với tất cả những người khác. When he was little, he used to learn sign language, but his mom decided that sign language is not something that would be all of his classmates and all the rest of the people will be able to understand. So she is working on the machines, and she's working on for him to try to explain himself. It takes time, but of course he can do sign language. If he'd learned it as a child, he is very young child, like 1 or 2 years old. He used lots of sign language, but it's not too many people in our society who can read sign language, and therefore it's frustrating for those people and for Julian. So therefore we have to find a way. So again, this is kind of services that we need to ask and explain why we need this. Thì lúc mà cháu nó còn nhỏ đó thì nhà trường dạy cho cháu học cách ra dấu bằng tay, nhưng mà sau một cái thời gian đó thì lúc nhỏ thì cháu sử dụng tay rất là nhiều để giao tiếp, nhưng mà sau một thời gian thì ba mẹ của cháu thấy được rằng là nếu mà dạy cho cháu cũng như là bắt cháu sử dụng cái dấu hiệu hoặc là ra dấu bằng tay đó thì cũng không có tốt lắm, bởi vì là nếu mà cháu ra xã hội thì không có nhiều người hiểu được cái cách ra dấu đó. Cho nên ba mẹ của cháu phải đấu tranh với nhà trường và giải thích rõ là tại sao người ta không muốn nhà trường dạy cho cháu bằng cách ra dấu hiệu bằng tay, mà bắt buộc cháu phải học bằng cái máy. Thì họ phải biết cách, coi như là ba mẹ phải biết cách để đòi hỏi nhà trường và yêu cầu nhà trường, cũng như là đưa ra cái lý do phù hợp tại sao là cháu cần cái đó và tại sao là không nên dạy sai nữa. Most of the time, it's not the school who taught him sign language. It's his mom and dad, mostly his mom. But again, they said that they did not want that to be his main way of communication. Cho nên là ba mẹ khi mà biết được những cái khó khăn trở ngại đó về lâu về dài đó, thì ba mẹ là người đứng lên để lên tiếng làm việc thẳng với nhà trường để có những cái hỗ trợ ngay từ sớm. Thì ba mẹ là người chính dạy cho cháu biết cách ra dấu hiệu từ nhỏ. Nhà trường cũng là một phần, nhưng mà họ đã làm việc với nhà trường cụ thể để họ có cái dịch vụ cụ thể, dịch vụ là bằng máy nói cho cháu Julian. Did I answer your question? Yeah. Mấy anh chị có câu hỏi gì khác không ạ? Hiện thời cháu học lớp mấy cô Tuyết hả? Và cháu có bạn bè như thế nào, và gia đình yểm trợ cái vấn đề mà giao tiếp của cháu với thế giới bên ngoài, đặc biệt là với peers, với những bạn đồng lứa như thế nào? It's a very tough situation. Of course, during the COVID-19, it's just everything's online with his nanny. Nhưng mà rất là complicated. Of course, it's difficult with his peers, but because his peers means that they are somewhat used to his speech, but more and more he will use the machine and type out sentences
that he wants to say, and then the machine will speak. So it's up to him to choose the words that he wants to say and the sentences he wants to say. So he need to learn that from his parents as well. So a lot of book reading to him. Cái vấn đề mà cho cháu giao tiếp với bạn bè này nọ đó thì trong cái thời gian Covid này rất là khó khăn, bởi vì cháu mọi thứ đều học qua mạng cả, thì cái người nanny là cái người trực tiếp hỗ trợ cho cháu trong tất cả các mảng này. Nói chung là rất là khó khăn. Thank you. Sorry, I lost my chain of thought. I just have some pizza provided. That's why I'm just like thinking of food instead. Oh, yummy. Okay, feel free to do that. Yeah, sorry. So Julian need to think what he need to say. Rồi em nhớ rồi. Dạ rồi, để em nhớ. Đó, cho nên là mọi việc của cháu là cháu cần phải tự bản thân cháu có thể là tạo ra hoặc là viết ra được những cái câu nói, câu chữ đó trên cái máy nói của mình. Thì khi mà cháu tạo những cái câu nói đó, cháu bấm trên máy đó thì cái máy đó sẽ nói ra để giúp cho cháu hiểu được, cũng như là người khác hiểu được cháu cần cái gì. So yes, it's up to him, but then it takes a little longer for everybody to understand him. But and he does just like a lot of children. They don't have too many friends either. He has some favorite friends, but two things. One is his disability. The second thing is that he is somewhat ahead of his peers. So that means that there's two that could be. The second one could be good and could be bad, depends on how you look at it. Thì and he can't run around with his classmates, so that's tough too. Yeah. Thì với cháu Minh thì vì là một đứa trẻ khuyết tật đó, cho nên là cái việc mà tạo cái mối quan hệ cũng như là có bạn có bè như những cái trẻ em khác thì nó có thể khó khăn hơn một chút xíu. Cháu nó không có thể tự chạy tới chạy lui hoặc là giao tiếp với các bạn như các bạn của mình, cho nên cũng bị hạn chế. Cái nữa đó là cháu Minh nó cũng khá là thông minh đó, cho nên là nó có thể là trong cái vấn đề học hỏi này nó cũng thể là khá hơn so với một số bạn cùng lứa của nó. Thì tùy theo cái cách mình nhìn nhận của nó thì có thể là cũng hơi khó khăn trong cái vấn đề có bạn. So he loves to sing, but because he cannot even he cannot pronounce, but they have to make room for him to and so his parents have to advocate for him because they think that well at least give him a chance to try out, for example, and they have to do extra things in order for him to join the singing group, for example. Yeah. Thì một cái nữa đó là cháu nó rất là thích hát, nhưng mà vì cái cơ miệng của nó yếu đó thì cái phát âm của nó cũng có thể là không có rõ lắm đó. Nhưng mà cha mẹ của cháu vẫn muốn là nhà trường tạo điều kiện để cháu có thể trở thành một cái thành viên trong những cái giờ đó, thì họ tạo những cái hoạt động khác nhau để cháu có thể tham gia chung. Nhưng mà ba mẹ phải là người đứng lên tiếng mới được. Anything else anh chị? Có đặt câu hỏi? Hi cô Tuyết, long time. Khỏe không cô? Hi, dạ chị Vân. Yeah. Mấy chục năm rồi đó cô. More world, yeah. Cô Tuyết, sorry hồi nãy cháu tới hơi trễ rồi đưa mấy đứa nhỏ đi ra park, nhưng mà cháu của cô là mấy tuổi, với là is he in a private school, public school? Yeah. He's in a public school. Public school, And does he have a one-on-one, one-to-one? Yes, he does. Yes, he does. How were his parents able to advocate for that? Well, very hard, extremely difficult, fighting all the time. Do they have attorney working with them, or? No, they just, his mom in particular
his mom used to go to school in Cambridge, you know, so she's crazy about jiggling systems. Okay. But I have to say this. She also had to work really, really hard to convince people that this is what Julian needs. Yeah. Thì câu hỏi của chị Vân đó là cháu nó mấy tuổi và nó học ở trường nào á, trường công hay trường tư? Thì câu trả lời là cháu nó học ở trường công. Thì câu hỏi là cháu làm sao để có được cái dịch vụ one on one, một người làm việc với cháu Minh, thì có cần biện hộ gì không? Thì em hỏi thăm là nếu mà có luật sư gì, cha mẹ có thuê luật sư để làm việc chung hay không? Thì cô nói là ba mẹ của cháu từng tốt nghiệp trường Cambridge, cho nên là luôn luôn biết cách làm việc với hệ thống, cũng như là tìm mọi cách để làm việc, cũng như chứng minh với nhà trường rằng là cái cô giáo one on one là cái dịch vụ mà cháu mình rất là cần, cho nên họ có thể hỗ trợ cho cháu bằng cách đó. So vậy là cháu của cô đang còn ở đây hả cô, chứ không phải đi đi Cali tới thằng Úc. Yeah. No, chị ở What's your name? Ở Cali hả? Because you said Cambridge, so. No, his mom used to go to school in Cambridge. Yeah. Mẹ của cháu thường đi học ở Cambridge. Trước đây đi học ở Cambridge. Cambridge, Boston, Massachusetts. Cambridge, Mass, phải không? Yeah, Cambridge, yeah. Mass, yeah. Harvard, yeah. Harvard. Yeah. So how old is he, cô Tuyết? She is now. She just turned 42. 42. 43. She's 43 now. Yeah. Còn cháu của cô Julian là mấy tuổi? Julian, he is. Let's see. He was born in 1911, so 9 years old. 11. Yeah. 9 years old. Yeah. Does he have any siblings? No, just one child. Because you see, with this disease, the incidence of having a second child with Pompe is very, very. It's 75%. Okay, a carrier has Pompe. Only 25%, if they're lucky, that the child would not have the recessive gene. So it's and a lot of families who have, if they have the second child, would also have the recessive genes. Thì câu hỏi của chị Vân là cháu nó có anh chị em gì hay không đó, thì cô Tuyết giải thích thì là cháu nó không có anh chị em gì cả, bởi vì những em mà nó có bệnh Pompe đó thì cái khả năng mà đứa cháu thứ hai cũng sẽ có cái bệnh giống như vậy rất là cao, cho nên ba mẹ của cháu không có muốn có cái đứa trẻ thứ hai. Okay, so then maybe the questions here could be, chị có thể nói chút xíu là whether or not, usually for us, we always believe that having a child with disability is because of the ancestor doing bad deeds. That's why they have a child who is not, healthy and normal and things like that. How about your family and your daughter? Do they, or do you also have some kind of thought like that? And if yes, how could you overcome? Or if not, then... Yeah, of course I understand that. And not only Vietnamese families, but there's a lot of lots of family who believes that somehow you didn't live right or didn't do right in the previous life, so therefore your child's like this. But because this is genetic, so it comes in a gene. Now, whether or not it comes from Vietnamese gene, we don't know. It could be that my husband, who's Irish, English American, French American, who may contribute to that recessive gene to Catherine. And the husband, that means that Julian's father must also have that recessive gene as well. So therefore, it's genetic. It's not. Of course, it's unlucky that it happened to the two people who has these bad recessive genes, if you will, met together. And when they made a baby, that baby has Pompe.
Dạ thì câu hỏi của em đó là với cái văn hóa Việt của mình thì người ta hay thường nói là chắc là ông bà ở ác như thế nào đó cho nên mới có con bị bệnh hoặc là có con không có bình thường đó. Thì em hỏi xem thử là cái kinh nghiệm của cổ thì có những cái cảm giác đó hay không, và nếu có thì làm thế nào để vượt qua, cũng như là làm thế nào để hỗ trợ cho con mình, hay là có những cái mặc cảm gì hay không đó. Thì cổ giải thích rằng là cô rất là hiểu về cái chuyện đó, bởi vì là cái đó là cái tâm lý của người Việt, thì người ta vẫn hay nói là mình sống ác này nọ thì cũng có thể xảy ra, nhưng mà cái chuyện bệnh của của cháu của cô đó là cháu bị gen đột biến. Thì có thể là tôi cũng không biết không biết là chồng của tôi có cái đóng góp vào cái việc đổi biến gen này hay không, bởi vì chồng của tôi là người Irish, người Pháp, người Anh. Rồi cũng không biết là cha của cháu Julian cũng có những cái gen này, thì mình cũng không biết là có thể là không may mắn rằng là cả cha cả mẹ của cháu có những cái đột biến gen mà tự nhiên họ lại gặp nhau, họ lại cưới nhau và đẻ ra đứa con có cái đột biến gen như vậy, thì cái đó có thể là cái không may mắn. But again, it's everywhere. When you have a child, a handicapped child, you think, oh, is that something I did, my ancestor did, or is that something it's just luck? Of course, if it's a genetic thing, it's a little bit more sure that you didn't live badly in your previous life. Thì bình thường khi mà mình có con hay là cháu mà bị khuyết tật như vậy đó, thì thường là mình cũng hay mặc cảm, hay cảm nghĩ rằng là mình sống sai, mình sống không có tốt hay sao đó thì mới có như vậy. Nhưng mà khi mà có những đứa con mà được chẩn đoán bệnh từ những cái gen đột biến như thế đó, thì nó chắc chắn hơn, có nghĩa là mình biết chắc chắn là không phải từ cái cách sống của mình theo cái văn hóa của mình, nhưng mà nó là từ cái gene của người cha người mẹ, hoặc là cái gene của cái đó, cho nên là mình sẽ giảm đi cái đề mặc cảm trong cái vấn đề là nói rằng mình sống không tốt mới có con như vậy. Later on, when I talk about psychotherapy, maybe I can talk a little bit about the belief that from the people that I work with in terms of whether or not you lived badly in your previous life or whatnot. How do you make peace with yourself? How do you work with our society so that you don't have this complex feelings about belief? Thì một chút xíu nữa thì tôi có thể chia sẻ một chút xíu về cái vấn đề tâm lý trị liệu đó. Thì tôi đã làm việc rất là nhiều với những cái người nếu mà họ có những cái cảm giác như vậy đó, thì làm thế nào để chúng ta có thể vượt qua được, làm thế nào để chúng ta có thể hỗ trợ để họ vượt qua, cũng như là không có những cái cảm nghĩ coi như là không có tốt đó cho chính mình. Yeah, maybe you can start with that if that's okay. Okay, so yeah, just to connect with the flow of the story. Of course. So okay, so I used to work with student who has schizophrenia. In Vietnamese we call tâm thần phân liệt. Okay, schizophrenia. It's difficult to diagnose. A lot of time, the person dies before they can diagnose if this person has schizophrenia. Okay. Thì trước đây tôi hay làm việc ở Việt Nam tôi làm việc với trẻ mà bị tâm thần phân liệt đó, thì cái bệnh này khá là khó để mà có thể chẩn đoán được. Thì một số em có thể là nếu mà không chẩn đoán sớm để có những cái trị liệu sớm thì các em có thể chết trước khi nhận được những hỗ trợ này. No, sorry, we'll go back a little bit. No, they don't die. Actually, schizophrenia happened to mostly grown-up, but teenagers, the first episode is for boys at between 14 and 17. It's a very rare situation where a young person younger than 14 has the first episode of schizophrenia. It's a brain disorder. And it's go ahead. Tôi trở lại chút xíu cái người tâm thần phân liệt, khi nãy tôi nói là họ sẽ chết nhưng mà họ không có chết. Nói lại chút xíu, đó là những cái người tâm thần phân liệt thì hay xảy ra cho những cái người lớn tuổi. Những cái em teen đó thường xảy ra từ 14 tuổi cho tới 17 tuổi.
thường cái gọi là cái episode đầu tiên, cái mà triệu chứng xảy ra đầu tiên đó thì thường xảy ra trong cái độ tuổi đó, chứ ít khi xảy ra trước 14 tuổi lắm. Nó là một cái hình thức. Schizophrenia cannot be diagnosed until that person die, and then they open the brain and they will find evidence that this person has schizophrenia. Now that the diagnosis based on symptoms only. Thì trước đây để mà tìm ra cái bệnh đó thì đa phần là người ta không có chẩn đoán được á, thì thường cái người đó chết rồi thì họ mới mổ đầu mổ não ra thì họ mới phát hiện ra được là cái biến chứng trong não, thì mới cái bệnh tâm thần phân liệt này. Hiện bây giờ thì người ta có thể tìm ra dựa theo những cái triệu chứng khác nhau. And so therefore, if you look up in the book, it says that there's at least 3 symptoms that a person, a boy between 14 and 17 roughly, and the girls is about 18, 22, something like that. Of course, it happened to younger children too. And it's a very, very serious disorder. They hear voices, they see things that we normally don't see, and then they have other hormone and emotional difficulties as well. But those two are very clear. Thì thường theo sách theo vở đó thì các em con trai đó thì cái bệnh này có thể xảy ra từ 14 cho tới 17 tuổi. Các em gái thì có thể xảy ra từ 18 cho tới 22 tuổi, trong cái độ tuổi đó. Thì thường các em có những cái triệu chứng như là các em thấy những cái thứ mà mình bình thường không có thấy, hoặc là nghe những cái thứ mà người bình thường cũng không có nghe được. Một số em thì có những cái triệu chứng là những cái xúc cảm hoặc là những cái cảm giác nó không có bình thường á, nó ảnh hưởng rất là nhiều. So when I treated college students, and by the way, I used to be the principal psychotherapist in Hanoi, but I train and work with students and providers down in Saigon as well. Thì hồi xưa thì tôi dạy ở trường đại học ở Hà Nội, nhưng mà tôi chữa trị thì cho các em học sinh viên ở Sài Gòn. Cả hai. Right. So I'll give you an example about belief. There's a boy that comes to my office, and he has been diagnosed as having schizophrenia. He said to me, "Cô Tuyết, you see right here in my arm, that's a hole right here. This is where the devil entered into my body." Thì có một cái trường hợp đó là một cái em thanh niên này đã được chẩn đoán là em bị cái tâm thần phân liệt đó. Thì trong cái giờ trị liệu của tôi, khi mà em vào em ngồi với tôi đó, thì anh chỉ trên cái tay của tôi nói rằng là cô Tuyết này thấy không, ở đây là một cái lỗ nè, thì trong cái lỗ trên cái tay của tôi đó là cái người ác quỷ này nọ đó, nó chui vào trong cơ thể của tôi và của con hay của em. So, họ sẽ có hoang tưởng as well as cái gì thị loạn thị, illusion. Illusions, right? So he looks at something and he sees things moving, for example. So I'll give you a further example. When he has an episode, it begins with not able to sleep, or maybe the whole night. He maybe sleep 1 or 2 hours at night time. When he stopped taking his medication, when he loses sleep, he has a breakdown, an episode. Okay, so he hear noises that like from the refrigerator. He will unplug the refrigerator. He will turn off all the lights. The noise that he hears is not the noise that we hear. So it drives him crazy. So he turns off everything.
And he goes thì một số cái trường hợp này đó là các em nó có thể là nó không có ngủ được trong đêm, nó có thể là 1-2 giờ thôi, thì các em có những cái hoang tưởng lạ lùng lắm, nó có nghe được những cái tiếng ồn mà người thường mình không có nghe được. Ví dụ như là bình thường nó có thể nó nghe những cái tiếng động của cái tủ lạnh mà nó chịu không nổi thì nó ngồi dậy nó rút hết cái điện tủ lạnh ra, hoặc là nó nghe những cái tiếng ồn này nọ đó, mà hoặc là những cái ánh sáng này nọ thì nó vô nó tự động nó tắt hết điện luôn, tối hết luôn. Nó mỗi lần như vậy, mỗi lần lên cơn như vậy đó là nó không có kiểm soát được, bởi vì tất cả những cái gì mà ảnh hưởng hoặc như xảy ra trong đầu óc của nó là khiến cho nó phải làm những cái việc lạ thường đó. So I go back to and he said, I have a hole in my arms. Of course, it's ridiculous that he has a hole in his arm. But of course, that's his belief, right? So of course, if he's on medication and in psychotherapy, and when he hears voices, the voices is always saying, kill yourself, hurt yourself. So it's about something that he feels bad about himself. It's not hearing voices of good things. Mm-hmm. And when you see people walking around talking to themselves, they're not talking to themselves. They're talking to the voices that they hear. Mm-hmm. Thì những cái trường hợp mà những cái em mà bị tâm thần phân liệt này đó, thì các em có ví dụ như là trở lại cái trường hợp mà cái em đó nó nói là nó có cái lỗ ở trên tay đó, rồi cái người ác quỷ đó nó chui vô tay đó, thì cái đó thực tế là nó không có đúng. Nhưng mà với những em như thế này đó, nó luôn luôn nó nghe những cái giọng nói từ cái người khác, có thể là nó là làm cho nó là nó muốn tự giết mình, hoặc là tự làm tổn thương mình, hoặc là trong lúc mà mình có thể mình nhìn thấy rất là nhiều đứa nó tự nói một mình như vậy đó, thì thật ra nó không có nói một mình đâu, mà nó nói với những cái thứ tiếng nói đó mà nó lắng nghe được, hoặc là nó thấy được, hoặc là giống như ai đó làm ảnh hưởng cho nó đó, thì nó nghe đó và nó phản hồi lại với những cái giọng nói đó hoặc là những cái tiếng ồn đó. So I wanted to make it short. So I wanted to talk to his family to explain, because social support and family support is crucially important, as with all kinds of problems, like with handicapped children or people in your home. So I wanted to educate his parents, share with his parents my thinking and how they could do to help this young boy. So như mọi người biết thì khi mà mình có một cái đứa con khuyết tật như vậy đó, thì cái vấn đề hỗ trợ xã hội cũng như là cái vấn đề hỗ trợ trong gia đình là rất là quan trọng. Cho nên khi mà em này nó tới nó làm việc với tôi, thì tôi tạo điều kiện để tôi tiếp xúc với cha mẹ của cháu, để làm việc với cha mẹ của cháu, cũng như là trao đổi thêm với cha mẹ của cháu để tìm cách giúp cho cháu thoát khỏi cái căn bệnh này, hoặc là hỗ trợ cho cháu cái căn bệnh này. And because he went to RMIT in Saigon, so I work with and his family is fairly well-to-do, so they also have a sister. This young man has a sister who understood English very well. Mm-hmm. So I wanted to talk to her because parents, not only they have some thinking that is not currently good, so I want to talk to his sister, where the parents told me, sorry, you cannot talk to my daughter because she might get it. Thì trong cái thời gian mà trị liệu cho anh trai này đó, thì tôi làm việc với đứa em gái, bởi vì đứa em gái thì nó nói được tiếng Anh đó, thì tôi làm việc với đứa em gái. Nhưng mà người cha người mẹ họ nghĩ rằng là họ có đứa con này nó bị cái gì đó, cho nên họ cũng không có muốn tôi nói chuyện với đứa con gái, bởi vì họ sợ rằng là khi mà tôi nói chuyện với đứa con gái là em của cái thằng bé bị bệnh tâm thần phân liệt này đó, thì bản thân đứa con gái đó nó cũng sẽ bị nhiễm bệnh đó luôn. Đó là cái niềm tin của cha mẹ của đứa bé này. And the reason why I wanted to educate, help the parents, is to first do away with that idea that it is not something that it's not a disease, that it can be it is contagious. You cannot, because you hear it, you cannot have a breakdown. It is part
it's a physical, it's a biological disease. Of course, it affects the thinking, but that's secondary to the first disease. So his parents were unwilling to hear it from me or hear it from the sister. Cho nên là đó là cái vấn đề đầu tiên, hoặc cái việc đầu tiên để tôi giúp cho cha mẹ của đứa bé này hiểu được cái vấn đề. Bởi vì cha mẹ thì luôn luôn nghĩ là cháu nó bị cái gì đó, bị điên, bị khùng hay bị cái gì đó, nó không có tin vào cái khoa học dẫn chứng. Thì tôi giải thích rằng là cái này không phải là do cái ác quỷ gì hết, mà là do cái tâm sinh lý, cái sinh học của cháu nó không có được tốt, cho nên là cháu có những cái phản hồi hoặc là cháu có những cái lời nói đó là vì những cái giọng, cái tiếng nói của cái người khác, thì là do cái sinh học của nó chứ không phải là do cái tâm thần phân liệt của nó. Thì cái chính đó là tôi sẽ giải thích giúp cho phụ huynh người ta hiểu rõ hơn về cái căn bệnh, để người ta tìm cách rõ hơn, để hiểu rõ hơn về cái vấn đề, chứ không phải là chỉ tin vào những cái điều mà không có xác thực. So basically, if the family don't learn the scientific way of what this disease is about, how to help the child, then it's nearly 60% of how to help or not able to help the child. Thì cái quan trọng là cha là mẹ thì phải biết được và tìm hiểu được những cái dẫn chứng khoa học về tất cả những cái căn bệnh này, rồi từ đó mình mới có thể hỗ trợ cho con của mình được. Thì đa phần là khoảng chừng 60%, nếu mà mình tìm hiểu được thì mình có thể hỗ trợ được cho các con. It's the family willingness to learn from the service providers, from the doctors, from the nurses, from the therapists, from social worker. You need to ask questions and you need to learn, because otherwise you will continue to believe what isn't there. Cái quan trọng đó là gia đình mình cần phải tìm hiểu, học hỏi, cũng như là có những cái câu hỏi đặt vấn đề từ những cái người chuyên môn, bác sĩ, y tá, những cái người có cái khoa học dẫn chứng để giúp cho mình hiểu rõ vấn đề, chứ không thì mình luôn luôn tin tưởng, cũng như là có những cái thắc mắc hoặc là những cái mà không có xác thực với cái khoa học lắm thì không có hỗ trợ gì được cho các con hết. Their willingness to hear, their willingness to learn is very, very important in helping your family members, your child. Cái sự sẵn sàng để học hỏi, để tìm hiểu, thì cái đó anh có cái giá trị rất là lớn trong cái vấn đề hỗ trợ cho con mình, và lắng nghe nữa. Because you cannot just go off and decide for yourself. But let me give you an example that is very good, right? In that, in the old days, doctors don't believe in Eastern medicine or Eastern ways of treatment. So, but in the last, I think, 10, 15, 20 years, they have decided that with a lot of research, they support people who are using traditional Eastern or other ways of treatment. Thì trước đây đó thì có thể là cái vấn đề mà đông y đó là người ta không có tin tưởng nhiều lắm, người ta không có thấy cái giá trị của vấn đề trị liệu bằng đông y. Nhưng mà những cái năm gần đây người ta làm rất là nhiều nghiên cứu và người ta thấy rằng là cái việc hỗ trợ hoặc là trị liệu bằng đông y thì có rất là nhiều kết quả tốt. The reason why is like this: if a shaman go súc đồng when they do something over the body of a sick person, a person with some kind of mental disease. If they do like this, it does or exorcise the devil out of the body of the person.
it helps the child, it helps the person. Lên That's đồng, the way the Eastern medicine, yeah? lên đồng hả chị? Yeah, yes. Thì những cái người mà bị tâm thần đó thì hồi xưa người ta hay nói cách khác là người ta lên đồng hoặc làm những cái gì đó để đẩy lùi cái ác quỷ trong cái cơ thể của cái người đó ra để hỗ trợ cho cái người đó. In Western medicine, practitioners say, well, that doesn't do it. But if the thinking is that the disease can be exorcised, pushed out of the body, then they can, Eastern and Western medicine can come in and say, okay, now we will work with, fine, go ahead and have the shaman, all of these people working on the person. But at the same time, that person, that sick person can continue to get medicine, can continue to get psychotherapy to deal with his diseases. So it's effective, because now if they say, well, the person wasn't, the devil already been pushed out of the body, so therefore it's not the person's fault to have this disease. So, and the family is say, yeah, it's did it. I mean, the devil is already exorcised out of the body. So the person is accepted as, yes, can be worked with. Thì theo cái tâm lý đó thì là cái cách làm của họ đó là họ dùng những cái mẹo hoặc là dùng những cái cách khác nhau để gọi là đẩy cái ác độc trong cái người, cái đứa bé bị bệnh đó ra khỏi. Thì cái người mà phương Tây người ta nói rằng ô bây giờ mình khi mà cái người cái devil, cái kẻ ác hoặc là cái gì đó ở trong cơ thể đã ra ngoài rồi, thì bây giờ cái người này là cái người bình thường, mình có thể hỗ trợ để các em có thể đối diện bằng cách là trị liệu, cũng như bằng cách là thuốc men, cũng như là tâm thần, hỗ trợ cho cháu nhiều hơn để cháu có thể cải thiện, cũng như là có thể gọi là cope. Yeah. Any question there, everybody? Nó hơi khó. Again, thì, yeah. So again, you know, East and West medicine can work together to also to do away with the belief that it's you know, something is wrong with this child or this person, that yeah, they encourage you, oh, go ahead and xúc đồng, mà lên đồng xuống đồng gì đó thì cũng được. Nhưng mà đó thì có gì mình sẽ gặp với nhau để mình nói chuyện, hay là khám sức khỏe, hay là cái gì đó để cho uống thuốc. Cô Tuyết ở Việt Nam thời gian từ nhỏ đến khi cô sang Mỹ ha, cô cũng đi đây đi đó nhiều, thì em muốn hỏi cái view của cô là cô có từng bao giờ gặp người mà bị tà ma ám chưa? Of course, like I told you that one example there, that they are, you know. Sorry. Yeah. Sorry. So, well, I don't know if they ma ám hay không, but yeah, everything he told me is like what it is, but it isn't. Again. Also, point view của cô là cô gặp một cái người tà ma ám, nhưng mà cô sẽ take cái approach bên Tây y, là dùng thuốc men cũng như dùng những cái sự hỗ trợ của người thân, gia đình, cộng đồng để giúp đỡ cho cái người bị tà ma ám. Yeah, the first thing to do is education. You need to understand, of course, you know, diseases have symptoms. You need to understand the symptom. You need to understand about side effects. You need to understand the science of it before you can even try. But as I say, you have to educate family. You have to educate that person. You have to
work, because just because we as therapists, social worker, or doctors or nurses, we don't know everything either. So education is the one huge part of it, and the belief, the cultural beliefs is also something you need to understand, to make sense, and to agree with them as well. So yes, well, I'm sure that if you believe enough, you will believe anything. And as you can see in our society, belief is one thing very strong in our head, but education or training and looking at different angles is very crucial to treatment. Thì cái giải thích của thì cái giải thích của cô Tuyết đó là cái vấn đề là gia đình phải được đào tạo để thấy được cũng như hiểu được cái nhìn nhận cái vấn đề từ nhiều cái góc cạnh khác nhau và căn cứ khoa học một chút xíu, chứ không thể là cứ tin, tự là những cái niềm tin mà mình có ở trong đầu nó có thể rất là mạnh, nhưng mà qua những cái thông tin cũng như là được đào tạo, được giáo dục thì có thể hỗ trợ để mình có những cái thông tin chính xác hơn để tìm những cái nguồn hỗ trợ cho con của mình. For example, we're talking about COVID-19, right? At least 30% of the people out there don't believe that there's such thing as coronavirus, right? They don't believe that somehow wearing masks would do them any good, because it's luck if they get it or they don't get it, or maybe they get it, but it's called a flu, right? Thì có thể là khoảng chừng 30% người dân bình thường ở ngoài đó, người ta có thể là không có tin về cái căn virus corona. Họ có thể nói là họ cũng không thể là không tin cái vấn đề là đeo mặt nạ cũng có thể hỗ trợ cho họ khỏi cái bị virus này. Cũng có số người tin rằng là nếu mà họ bị hoặc là không bị, họ có thể là may mắn là họ không có bị cái dịch bệnh đó luôn. Họ nghĩ là đơn thuần nếu mà họ bị chỉ là một cái căn bệnh cảm cúm bình thường thôi. Thì đó là những cái belief của một số người ở bên ngoài về cái virus corona. And you see, evidence is very clear, but still, it's a lot of people, and not just people in Vietnam or people in Africa. It's here in the U.S. A lot of people, very strong belief, not very scientific, right? Thì có rất là nhiều người ta cũng không có dựa vào những cái khoa học dẫn chứng cụ thể, mà người ta vẫn có những cái niềm tin đó và người ta không làm gì cả. Ngay cả người Việt Nam cũng như là người ở châu Phi, mà thậm chí là rất là nhiều người ở Mỹ, người ta cũng có những cái khái niệm hoặc là những cái tin tưởng như vậy. Thật ra em hiểu những cái điều cô Tuyết mới vừa chia sẻ. Đa số người Á Đông của mình thì bị lạm cái vấn đề dị đoan mê tín, thành ra là khi mà gặp những trường hợp mà tâm thần phân liệt á, thì họ thường là đánh cái người đó cho đến khi mà họ believe là cái bóng ma hay cái tà ma đó ra khỏi. Thì cái đó là thật sự cần cái sự trau dồi kiến thức cũng như khoa học. Nhưng mà theo cái kinh nghiệm cá nhân của em á, thì là em thấy có những em đã từng gặp thầy bùa, em đã từng gặp những người bị tà ma ám, và em cũng từng gặp người mà tà ma xuất ra khỏi người ta và người ta trở nên rất là tỉnh táo. Nhưng mà trước đó thì họ giống như là họ là một con người khác. Ở đây khi mà được nghe cô nói như vậy thì em rất là appreciate là có hai cái nhìn, cũng như là cũng tùy trường hợp để mà mình định bệnh. Không phải ai cũng là bị tâm thần phân liệt, nhưng mà thật ra có những người mà đang yếu trong người mà ăn đồ cúng, hoặc là hay đi đến những cái nơi mồ mả, gặp những cái dông này nọ thì rất là dễ để mà bị lạm. Thì ở Việt Nam mình có những người thầy bùa họ ếm hay là cái gì đó, thì là cái người đó được xuất ra và trở thành cái người bình thường. Em chỉ muốn chia sẻ. Well, I hear you, but there's a lot of people who are diagnosed with the same symptoms for schizophrenia all over the world, not only in Vietnam, okay? So why? Is there some bore over here or not?
Okay, so we need to think about it. Of course, you need to look at the science of what this disease is about. Okay, so I hear you, and if you believe that way, that's fine. But medicine helps. Psychotherapy helps. And let me give you one more example. Why is it that a lot of Black people are diagnosed with of schizophrenia and not white? They have the same symptoms. So you have to believe that too, even in this country. All right? So what is it? That is, again, you need to work with service providers. You need to work with doctors, nurses, the people that you can trust, and you can be willing to help yourself or to help your children or people that you work with. Cho nên là cổ đồng ý với những gì chị Trúc Phương chia sẻ. Thì những cái người mà được chẩn đoán tâm thần phân liệt đó thì là có tất cả trên khắp thế giới. Họ có nhiều cái triệu chứng cũng là giống nhau cả, nhưng mà cái câu hỏi tại sao là họ bị như vậy, chứ không phải là tà ma hay ám gì hết. Cái quan trọng là again là mình cần phải hiểu được rõ cái vấn đề là tại sao họ bị như vậy và nguồn gốc từ đâu. Thì những cái cách trị liệu đó có thể là từ thuốc men, từ cái gọi là tâm lý psychotherapy, là cái tâm lý trị liệu đó, cũng như là những cái tâm vấn tư vấn thì có thể hỗ trợ được cho những cái người này. Ví dụ như ở Mỹ đó thì số người mà bị chẩn đoán tâm thần phân liệt là cái người da đen cũng rất là đông so với cái người da trắng. Thì câu hỏi của mình là tại sao như vậy, thì cái lý do gì mà họ có những cái căn bệnh đó, cũng chẩn đoán đó, thì thường là những cái niềm tin hoặc là những cái suy nghĩ mà người này có. When a minority or a Black person is tell the doctors or the nurses or the social worker his thinking and what he does hear or see or whatever it is, they ask the questions and then they assume that this person has schizophrenia instead of bipolar disorder or depression or some other diseases. So they say, oh yes, he hears voices, so therefore he has schizophrenia. But they will ask different kind of questions to a white person or a mainstream person, for example. Thì thường những cái trường hợp như vậy đó thì cái quan trọng là chúng ta cần phải làm việc thật chặt chẽ với cái đội ngũ chuyên môn, với bác sĩ, với y tá, với những cái người mà mình có thể tin tưởng được để mình chia sẻ cái khó khăn, những cái trở ngại của mình. Thì ví dụ như với cái tình trạng chung ở Mỹ đó là với những cái người mà thiểu số đó, thì khi mà họ vào mà gặp những cái người bác sĩ này đó thì đa phần những cái người bác sĩ người ta cũng có những cái hệ thống câu hỏi để người ta đặt khác nhau. Có nghĩa là với cái người thiểu số thì người có thể hỏi những câu hỏi mà không giống với những người da trắng chẳng hạn. Thì những cái người da trắng người ta có thể chẩn đoán những cái chẩn đoán khác nhau, có thể là bipolar hoặc là depression hoặc là gì đó, nhưng mà những cái người thiểu số thì người ta có thể là không có những cái chẩn đoán đó. Yeah. So again, in terms of treatment, there's one methodology I call that is called narrative therapy, storytelling. Thì liên quan tới cái vấn đề trị liệu cho những căn bệnh này đó, thì một cái cách trị liệu đó mà người ta hay gọi là narrative, hay nói cái khác là cái cách kể chuyện hoặc cái cách tường thuật. Let me explain a little bit further. For example, if I go see a doctor, a white man, I will tell him a story. If I go to see one who provides psychotherapy, she's Vietnamese, I would tell another story. Not because I intentionally want to do that, but because I think you can understand me better. That doctor needs to hear some other story. So each time we tell a story to someone, we make up or we tell a story that we think that the listener might
understand better. Cho nên là cái ví dụ như chẳng hạn khi mà tôi đi gặp bác sĩ đó, mà nếu người bác sĩ của tôi là một người đàn ông da trắng thì có thể là tôi sẽ trả lời, tôi sẽ kể một cái câu chuyện khác. Nhưng nếu mà tôi gặp một cái người bác sĩ khác nữa đó thì cái câu chuyện của tôi cũng sẽ khác đi. Thì cái vấn đề chính không phải là cái vấn đề mà tôi tự hoặc là cố ý làm cái việc đó. Cái vấn đề chính rằng là tôi nghĩ rằng là cái người mà tiếp xúc với tôi, người ta có thể hiểu được những gì tôi muốn nói để họ có thể hỗ trợ cho tôi tốt hơn. For example, if a person see a white person see me, she think her story is different from a Vietnamese who sees me, because the Vietnamese who sees me think, oh, of course you're Vietnamese, you understand what I'm talking about, right? Nếu mà tôi đi gặp cái người bác sĩ người da trắng với người bác sĩ là người Việt đó, thì cái nhận thức của hai cái người bác sĩ đó khác nhau. Tự là nếu mà người là bác sĩ là người Việt đó, thì ta nói thẳng là mà cô cũng là người Việt thì cô có thể hiểu được tôi nói cái gì. Mọi người hiểu không ạ? But that's just the beginning. So why do we use storytelling to treat people? Because when we tell a story, you cannot fix the disease, but you can fix a problem. You cannot fix the thinking, but you can fix the problem. So you externalize the problem. You as a client tell me the story, your life story or your disease or your belief. And I say, okay, well, I cannot fix this, but here's what I can see, the problem, A, B, C. I externalize the problem. This is not about you. This is about these three problems. How can we help you with these three problems? And that's how storytelling. Cho nên nói về cái vấn đề trị liệu bằng cách kể chuyện, đó là khi mà mình kể chuyện như vậy đó thì nó có thể là không phải là cái căn bệnh rõ ràng, mà là cái khó khăn hoặc là cái vấn đề để mình có thể nhìn nhận nó ở một cái góc cạnh khác nhau để mình hỗ trợ cái vấn đề đó, chứ không phải là hỗ trợ cái giống như là cái người mà bị tâm thần phân liệt, người ta có những cái suy nghĩ khác nhau đó, thì mình không có trị liệu cái suy nghĩ đó mà trị liệu cái chính là cái câu chuyện người đó là cái gì, rồi dựa vào cái câu chuyện đó mình phát hiện ra cái vấn đề cụ thể như thế nào, rồi mình sẽ hỗ trợ cái người đó dựa theo cái vấn đề đó, chứ không phải là cái căn bệnh mà người ta nói. Mọi người có hiểu được không ạ? It's a little bit difficult to hear it for the first time, but again, when we have some sort of mental or even physical difficulties, we have a set of problems. Those set of problems, if they can be helped, for example, a person with schizophrenia, if he can be helped to sleep, he would not have a breakdown, for example, right? So how do you help a person with sleep disorder during that time? You help him with medicine, you help him with control his intake of things, cigarettes, Red Bulls, whatever. So those are the steps of the problems that you can help the sleep, the sleep, and therefore you can help avoid a breakdown, for example. Thì chẳng hạn như khi nãy mà tôi nói những cái người tâm thần phân liệt thì người ta có thể là không có ngủ được vào ban đêm đó, thì cái mà vấn đề kể chuyện cũng như cái vấn đề trị liệu ở đây là mình phải hiểu tận gốc rễ của nó là tại sao cái người này không có thể ngủ được. Có thể là những cái chất cũng như là những cái gì mà họ tiêu thụ, họ ăn uống cái chất ngọt hoặc là Red Bull hoặc là bất cứ gì đó trước khi đó thì người ta không ngủ được chẳng hạn. Thì mình phải tìm hiểu kỹ cái vấn đề đó, tại cái chuyện gì xảy ra trước khi cái vấn đề không ngủ được đó, rồi mình ngăn chặn tất cả những cái vấn đề đó trước đi để cái sự việc đó không xảy ra, thì nó sẽ giải quyết được vấn đề, sẽ hỗ trợ được một phần nào đó cho cái người mà được chẩn đoán là bị tâm thần phân liệt nói chung hay bệnh tâm thần nói chung. Thế là hiểu rõ cái góc cạnh. I'll give you a concrete example. Another concrete example. I treated a woman
who was suicidal, and she had schizophrenia. She was suicidal, and she said that when she has a breakdown, she hears a voice that tell her to jump from her balcony. Thì tôi có từng chữa trị cho một người phụ nữ, thì người này cũng có chẩn đoán là tâm thần phân liệt, và cô này cô luôn luôn có những cái tâm lý là bị muốn tự tử đó. Thì mỗi lần mà cô có lên cơn đó thì luôn luôn là ai đó giục cho cổ rằng là tôi phải nhảy lầu, tôi phải như thế này để tôi tự vẫn đi á. So I asked her, what do you feel when you hear that voice? And she said to me, I didn't feel anything. I just hear the voice. I didn't have any feelings. Thì câu hỏi trước tiên khi mà tôi hỏi đó là vậy thì cô có cảm giác gì không khi mà cô nghe những cái lời nói đó? Thì cổ trả lời rằng là tôi không có cảm giác gì hết, tôi không có cái nghĩ, không có gì hết. Người ta nói thì nói vậy thôi chứ tôi không có cảm giác gì, không có cái kết nối gì cả. Thêm một cái, I don't feel anything. I just want to follow that voice to jump. Tôi không có cảm giác gì. Tôi chỉ muốn làm theo cái lời nói đó thôi, cái tiếng nói đó thôi là nhảy lầu. So you can see, in psychotherapy, we can work with the person. When we tell the story, we see some problems, that we can help solve the problems. We cannot fix a person, but we can fix the problems. And that will help reduce the suffering. Cho nên là trong tâm lý thì trị liệu đó, thì bằng cái cách kể chuyện như vậy đó, thì mình có thể thấy được cái vấn đề để mình hỗ trợ cái vấn đề đó, để giúp cái vấn đề đó. Mình không thể là chữa lành ngay tức thì với cái người đó, mà mình có thể hỗ trợ để người ta có thể giảm đi những cái gánh nặng mà người ta đang mang phải. Thì cũng gần tới giờ rồi, mình chỉ còn 10 phút nữa thôi, thì không biết là các anh chị có câu hỏi gì khác nữa cho chị Tuyết hay không ạ? Yeah, thank you so much chị. It's great. I have a question for cô Tuyết. Thường cô Tuyết trị một cái therapy vậy thì khoảng bao lâu là cô thấy nó có cái result là gì? Kết quả, yeah. Well, it depends. I treated many different group of people, many different individuals, and I also teach service providers how to work with patients. It depends on whether or not medication is is part of the components. You know diseases that you cannot that you can treat wholly by psychotherapy or wholly by medication. The combination of both is crucial in helping them, and whether or not that person has a support in the family, at school, anyone else that related to that person. That's how. Because if you as a parent, you need to first get yourself educated on that and ask questions all the time. If of course, asking question is very, very important, and willing to listen is important. Thì có cái câu trả lời đó là nó cũng tùy người, tùy theo hoàn cảnh, chứ không phải là cái người nào cũng một cái thời gian nhất định giống nhau. Cái quan trọng nữa đó là khi mà mình nói với ai những cái căn bệnh tâm thần đó thì luôn luôn phải phối hợp cả hai, vừa thuốc men vừa với tâm lý trị liệu nữa thì mới có thể thành công được, chứ không phải là chỉ thuốc không thôi hoặc là chỉ tâm lý trị liệu không thôi mà thành công. Ngoài ra là cái hỗ trợ trong gia đình, thì cái người bệnh đó người ta có những cái hỗ trợ đó hay không. Cái quan trọng nữa là cái người làm cha làm mẹ, khi mà họ có những cái người con như vậy thì họ cần phải đặt câu hỏi, người ta phải cần được giáo dục, cần phải tìm hiểu rõ cụ thể cái vấn đề để có được những cái thông tin cần thiết thì mới tìm ra được những cái trị liệu phù hợp cho con của mình. There's a book. If any one of you have a child with autism, there's a very small book
that I would recommend, but let me send the information to one, and you might have seen it. It's a very easy to read book in English. It's been translated. In fact, just recently it's been translated into Vietnamese as well. Very, very, very good to understand for our parents to understand what this child is thinking of when he's waving his hands, when he's doing that, when he's running off, all this. It was written by a 14-year-old many years ago, with the help of his mom. He couldn't talk, he couldn't write, but his mom was able to design a way for him to capture his thought. And it's so important for all parents with children with autism spectrum to understand what these symptoms means to a child with this disorders. Thì tôi có đề xuất một cái quyển sách, thì tôi sẽ gửi ra cho On, rồi On sẽ chia sẻ với mọi người. Thì trong cái cuốn sách này được viết bởi một cái em bé 14 tuổi và sự hỗ trợ của mẹ của em. Em này không có nói được, em bị bệnh tự kỷ. Thì người mẹ tạo ra những cái phương pháp để có thể giúp cho em nó có thể giải thích ra được tất cả những cái vấn đề, những cái khó khăn mà em gặp. Là một đứa bé tự kỷ, là những cái khó khăn trong cái vấn đề tại sao em lại vẫy tay, tại sao em lại bỏ chạy, tại sao em lại sợ những cái âm thanh này nọ đó. Thì cuốn sách hình như là đã được dịch ra tiếng Việt rồi, rất là dễ cho mọi người đọc để tìm hiểu cụ thể hơn về những cái triệu chứng của một cái hội chứng tự kỷ, cũng như là những cái khó khăn mà các em mắc hội chứng tự kỷ phải gặp đó. Thì cô sẽ gửi ra rồi em sẽ chia sẻ với mọi người. Dạ, Ly muốn chia sẻ với cô á là giống như cho nó hay sợ tiếng ồn á, mà nói chung là tiếng ồn, nhưng mà nhất là cái tiếng mà của con nít khóc. Mỗi lần con nít khóc làm như nó bị cái gì trong đầu, nó rất là hoảng sợ, nó chạy, nó trốn đi một cái nơi khác. Well, again, thank you for sharing with me on that one. I'm not able to do any kind of diagnosis or even be able to speak about it. But as I said to you, this book, for example, would tell you the feeling that person when he hears voices, when he does this, or when he needs to do that, how he feels, even though physically you cannot see how he feels, but he will explain to you how he feels. Yeah, thì tôi không có thể nào chẩn đoán được cũng như là chia sẻ cái trị liệu gì cho con của chị. Cảm ơn chị đã chia sẻ, nhưng mà với cái cuốn sách này thì tôi hy vọng là nó sẽ giúp cho chị hiểu được là tại sao cái đứa bé nó có những cái phản hồi như vậy. Bởi vì là bình thường bằng mắt thường mình có thể không thấy được, nhưng mà những em nó có những cái triệu chứng nó có thể tự giải tỏa được, hoặc tự giải thích rõ cụ thể là tại sao cái vấn đề nó như vậy, hoặc tại sao cơ thể của nó là như vậy. When you read it, you would say, oh, okay, well, he appears to be afraid of noises, for example, but his thinking is what you need to understand, even though he's unable to explain to you. Cho nên là cái đọc cái sách này nó có thể giúp. He might not be that unhappy, for example. Thì cái cuốn sách nó có thể giúp cho chị hiểu được là tại sao nó lại sợ những cái tiếng ồn đó. Có thể là nó không có phải từ cái cơ địa của nó, nhưng mà nó có thể là nó không phải, có thể mình thấy là nó không có happy, nhưng mà thực ra là bản thân nó là ok khi mà nó nghe những cái tiếng ồn như vậy. Đại khái là vậy. Thì cái quyển sách này nó có thể giải thích cụ thể hơn về những cái triệu chứng đó, cũng như là những cái cảm giác đó, để mình có thể hiểu nhiều hơn về những cái em mà nó có những cái triệu chứng giống như vậy. Also, I would also recommend that you talk to his therapist, his doctors, his service provider. Maybe he's unable to hear, or maybe he hears differently on a different spectrum than we can hear. Maybe there's some kind of help for his ears. Thì tôi khuyên chị có thể trao đổi thêm với bác sĩ của cháu. Cũng có thể là cái thính lực của cháu cũng có thể là nó có cái vấn đề gì đó, nó có thể là nó không nghe được rõ lắm hoặc như thế nào, thì chị nên trao đổi thêm với bác sĩ của cháu. Dạ con cảm ơn.
And then, cũng còn vài phút nữa thì mấy anh chị cứ mạnh dạn đặt câu hỏi. Yeah. And cô Tuyết có nghe gì về những cái side effect giống như là nếu mà những người mà uống thuốc what is it, antipsychotic, like in the long term, is it, how is that? Like I hear có khi cháu nghe nói là họ really don't understand, and so in the long term có khi họ like become more aggressive or whatever. Nó có khi nó giống như cái anh chàng gì, cái thằng gì mà ở bên Connecticut where he shot up the school. The you know, I was just wondering, curious in your research. Again, each person has different side effects. Sometimes medication for depression can exacerbate depression, for example, right? So again, this session or future sessions is not for something that I can use to help to diagnose what to do. For example, I'll tell you, if I had a client who's on medication for depression, I know that he has burning in his stomach, okay, his chest and his stomach. I learned how to help him massage his stomach and explain to him and his family how they can help him with acupressure, not acupuncture, right? You use pressure to help massage him, to make him feel better. What kind of medication, what kind of food, what kind of conditions in his home can help him, for example. So I can't tell you, but there's one thing I can tell you, and I'll let Wen explain this a little bit. Yeah. Thì mỗi em nó đều có những cái triệu chứng hoặc là những cái tác dụng phụ khác nhau, không có em nào giống em nào cả. Thì again ở đây thì tôi không có thể nào chẩn đoán, không có thể nào nói rõ hơn được cái vấn đề. Nhưng mà cái ví dụ chẳng hạn như là tôi có trị liệu cho các em mà nó bị cái depression, là bị trầm ẩn đó, trầm cảm đó, bị trầm cảm, nó uống thuốc đó. Và một cái triệu chứng nữa nó hay có đó là nó bị đau bụng, hoặc là cái bụng lúc nào nó cũng cảm thấy nhói như vậy. Thì cái cách trị liệu của tôi là tôi hướng dẫn làm sao để cháu có những cái pressure, cái acupressure là cái nhấn mạnh vô trong cái huyệt bụng của nó để giúp đỡ cho nó, cũng như là giúp cho phụ huynh tìm ra được những cái thức ăn cũng như là cái điều kiện trong gia đình làm thế nào để giúp cho các em không có bị cái triệu chứng đó nữa. Thì tôi có thể hỗ trợ cho các em ở những mảng đó. And then sorry, I cannot be more clear. No, that's okay. I was just curious if maybe you have done any research on that, or Yeah, as I said, each individual is different. Dosage it's psych meds is very, very sensitive, so they have to calibrate it all the time. But it will start with the beginning of it. They would start with a good, solid diagnosis, and that the diagnosis is so important in taking medication and other way of treatments, for example. Yeah. Thường là mỗi cá nhân đều khác nhau hết, nhưng mà khi mà có cái chẩn đoán mà đúng đó thì cái đó cũng khá là quan trọng trong cái vấn đề tìm ra những cái trị liệu cũng như là cái thuốc men phù hợp. For example, if you can treat a person with depression, and you can treat a person who has schizophrenia with depressive as one of the component of their disease, or you can do one with a bipolar disorder person. Sometimes they are depressed and sometimes they have mania. So again, if you don't have a good diagnosis, you cannot treat that person, no matter what kind of medication and psychotherapy that you can use. Yeah.
từ bình thường ví dụ như một số cá nhân người ta có bị cái tâm thần phân liệt rồi người ta bị trầm cảm nữa, hoặc là những người bị trầm cảm và người ta bị cái lưỡng cực á, cái bipolar đó, là lúc đó thì họ trầm cảm nhưng mà lúc là họ trở thành điên khùng, có những cái hành vi mà khó kiểm soát được đó. Thì cái quan trọng là mình phải có được cái chẩn đoán đúng, rồi từ cái chẩn đoán đúng đó mình mới có thuốc men cũng như là tìm những cái phương pháp trị liệu về tâm lý làm sao cho nó phù hợp. Yeah, thank you. I just want to be mindful of the time. Cũng gần tới giờ đó, cho nên là em cũng muốn hỏi thử là mấy anh chị mình có ai có những cái câu hỏi nào khác, nhưng cho cái thời gian cho một câu hỏi nữa để chị Tuyết có thể nghỉ ngơi. Dạ chị Liễu. Maybe in the future we can have different, topics. We can... Cảm ơn Oanh, cảm ơn anh có một cái buổi nói chuyện với cô Tuyết. Liễu muốn lấy cái cơ hội này xin hỏi thăm cô Tuyết, tại vì khi mà Liễu mới vào, hình như là ngày xưa làm bên Asian Task Force và trước khi vô bên cảnh sát làm là có lần nói chuyện với cô Tuyết và mới được quen biết cô Tuyết thì cô Tuyết dọn đi California, nhưng mà có những cái ấn tượng rất là quý mến cô, nhưng mà lúc đó thì cô dọn đi thì mình rất là tiếc. Và hôm nay Liễu nghe bên vòng tay cha mẹ có mời được cô Tuyết để nói chuyện, thì Liễu cũng rất là bận rộn, giờ này là giờ cơm cho gia đình, nhưng mà cũng ráng mở vừa làm đồ ăn vừa nghe, và cho cháu xin chào cô và hỏi thăm sức khỏe của cô, và cảm ơn cô có một cái buổi nói chuyện rất là ý nghĩa hôm nay. Cũng chia sẻ với mọi người là ngày xưa mẹ cháu cũng có bị gọi là bị bệnh tâm lý bipolar, và nãy giờ nghe cô nói và chị Trúc Phương có nói là giống như là Việt Nam mình á, thì nó là bị possessed, bị người này người kia nhập. Thật khi mà Liễu mới bắt đầu học đại học đó thì mẹ bị những cái triệu chứng rất là sợ hãi, làm cho mấy chị em rất là sợ hãi. Và khi mà vô được bệnh viện và bệnh viện bác sĩ chứng cho là bị bipolar, lúc đó rất là mừng, tại vì nó có một cái tên, phải là mẹ mình không phải là bị khùng bị điên mà là có một cái chứng bệnh tâm lý. Thì từ đó mình học hỏi và đã trải qua và sống với một người bị tâm lý thì mình rất là thông cảm cho những gia đình nào mà có người thân vướng phải cái bệnh này. Thì hôm nay cảm ơn cô có một cái buổi nói chuyện rất là ý nghĩa, học hỏi để cho mọi người học hỏi và chia sẻ, đặc biệt là cho những phụ huynh có cái cơ hội học hỏi để mà advocate, là biện hộ cho con cái mình, cho người thân mình về những cái dịch vụ cần thiết. Và một lần nữa cảm ơn cô rất là nhiều. Thank you chị Liễu. Yeah. Thank you rất là nhiều chị Tuyết. Dạ cảm ơn chị nhiều lắm. Dạ có thể là mình nên làm hẹn một buổi khác để chị Liễu quên để chị Tuyết trở lại để trao đổi thêm với các phụ huynh của mình ha. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Well, maybe you can get solicit from the group. What's the most useful things to do? Yeah. Okay. What's that I can speak about, and Yeah, I will see if I can do that. Yeah. Okay. Thank you so much chị. Yeah. Yeah. Rồi, thank you chị Tuyết. No, it's a tough battle out there. Dạ. Cô Dinh sức khỏe. Thank you, One. Rồi, chị Tuyết cho Dinh sức khỏe ha. Thank you chị nhiều. Thank you, and you too, right? Yeah, thank you. Bye. Yeah, Bye now. bye. Thank you chị. Bye, Vân. Yeah, long time. Yeah. Do you remember him? Remember him? Oh no, I haven't. No. He's listening to. Yeah. Still hang around đó cô. Okay. All right. Thank you. Yes. Okay. Yeah. Bye bye. Yeah. Thank Cái you Tuyết chỉ cần ấn cái leave meeting thôi rồi cái Tuyết. Okay, I will. Thank you. Right. Okay. Rồi, mọi người thấy sao? Tại vì mình bị miss cái khúc đầu á, là cổ cũng có đứa cháu bị bệnh mà nó chỉ bị medical thôi chứ đâu có phải là vì like ASD hay gì phải không? Đâu Dạ phải không là... chị, dạ nó chỉ bị cái bệnh gọi là Bombay. Thì
Dạ, cái này là cái gen đột biến thì nó ảnh hưởng tới cái vấn đề cơ bắp của cháu với lại cái tiêu thụ cái chất dinh dưỡng của cháu là chính. Nhưng mà chắc chắn nó sẽ ảnh hưởng đến tâm lý nhiều lắm, là tự vì cháu không nói được. Cái cơ nó không có khỏe đủ để cháu nói, phải không? Dạ, thì đúng ra rồi. là cháu bị ức chế, phải học cái sign language, rồi người ta không hiểu mình cũng không được nói chuyện. Mà trong khi thằng bé rất là lanh lẹ. Từ đó là không có bạn, rồi dễ để bị trầm cảm, rồi bị đau, có thể là bị đau nhất là tại vì nó có thể bị xấu hổ nữa, phải không? Té lớn rồi mà té không có ngồi dậy được, hoặc là không có lăn trở gì được hết. Thì từ cái chỗ mà bị một cái khuyến khuyết gì đó, nó có thể dẫn đến những cái vấn đề tâm sinh lý nói chung. phải không? Mà đặc biệt á, bây giờ cháu nó mới 9 tuổi thôi. Nhưng mà cái này chứ Phương muốn nói với lại mấy phụ huynh á, là để ý khi mà con mình đến tuổi dậy thì chắc chắn là đứa nhỏ đó nó sẽ khác với những cái gì mà mình biết về bé. Ví dụ như từ nhỏ cho đến lúc mà trước khi cháu dậy thì cháu giống như là một thiên sứ rất là đáng yêu, mình thích ôm, thích nựng, thích hôn, nói cái gì nó cũng nghe, cũng ngoan. Nhưng mà đến khi nó đã dậy thì đó, thì nó giống như một đứa bé khác. Rồi bây giờ cái đứa bé dậy thì đó nó lại bị một cái khuyến khuyết gì đó, ví dụ nó mặt nó có mụn, hoặc là tự nhiên nó nổi lên một cái mụn ruồi gì đó mà nó bị chướng ở trên cái gương mặt, hoặc là cái tướng của nó không được cao, hoặc là nó không có được có cái duyên ăn nói